Fleur không ngừng vung kiếm, tích lũy chiêu bị động, tuyệt kỹ tinh thần trảm kiếm xuất ra như rồng. Trong nháy mắt đã đánh gục độc dực xú diêm mãng. Lúc này, Vương Hàm vô cùng kinh ngạc, trong lòng vô cùng kích động. Tuyệt kỹ xóa sổ thanh máu, quả là thiên tài. Thật đúng là một thiên tài yêu nghiệt. Chỉ một chiêu, vẻn vẹn một chiêu thôi, vậy mà có thể trong nháy mắt đánh bại ma thú thể siêu phàm bậc 1, độc dực xú diêm mãng. Cô Lưu, cô vừa nãy cũng đã thấy rồi đúng không? Tuyệt đỉnh của thực là một gã thiên tài yêu nghiệt. Tôi chưa từng thấy một thiếu niên nào có thiên phú dị bẩm đến thế. Lúc này, Vương Hàm đang dán chặt mắt vào màn hình giám sát lớn. Những gợn sóng kinh ngạc trên gương mặt vẫn chưa thể nào tan biến đi được. Vừa rồi, một màn đó có ý nghĩa gì chứ? Chuyện này chẳng khác nào giống như Tuyệt đỉnh khi còn chưa tốt nghiệp đã trực tiếp tham gia vào kỳ thi cao cấp toán của đại học. Mới vào trận được 1 phút, đã giải quyết xong câu hỏi khó nhất, cũng là câu cuối cùng của bài thi. Thằng nhóc này thật sự quá mức quỷ dị rồi. Xem ra, những lời trên mạng gọi cậu ta là siêu tân tinh mạnh nhất thế hệ mới. Hoàn toàn không hề phóng đại, thậm chí có khi còn có phần khiêm tốn quá. Anh Vương ạ, bụng tôi lại đau nữa rồi, tôi phải đi vệ sinh một lát. Cô Lưu, cô vừa mới đi một lần rồi mà. Vương Hàm nhìn theo bóng lưng rời đi của Lưu Ly, không khỏi có chút thắc mắc, nhưng cũng không để tâm lắm. Sau đó tiếp tục tập trung xem màn hình giám sát lớn, trong mắt tràn ngập hình ảnh con cưng của tân thủ. Khu vực thác cát vàng, 4 thí sinh đến từ Bạch Hồ học viện cùng lúc nhìn về phía Tuyệt đỉnh. Sự kinh ngạc trong lòng vẫn chưa thể nào nguôi ngoai. Một ngự thú sư 2 sao, vậy mà có thể một mình rớt chất độc dực xú diêm mãng. Ai đó nói cho ta biết đi, đây không phải là sự thật phải không? Uy lực của nhát kiếm kia đã vượt quá tiêu chuẩn quá nhiều rồi. Có khi nào là hắn ta bật hắc không vậy? Tứ dực thánh thiên sứ, chỉ số sát thương của con ngọc thú này đúng là nghịch thiên. Như vậy thì những người chơi không dùng hắc như chúng ta làm sao mà chơi được? So với ngọc thú của cậu ta, ngọc thú của tôi chỉ như lũ người tiền sử ngu ngốc mà thôi. Tuyệt đỉnh của Thanh Long học viện của nhiên thật có bản lĩnh. Đối diện với những lời bàn tán xung quanh, Tuyệt đỉnh cũng không hề để ý, mà dùng mắt ma thần quét qua một lượt khu vực thác nước, khóa chặt một con độc dực xú diêm mãng đang có hơi thở suy yếu, bất chợt lên tiếng, Triệu học trưởng, ở bên kia. Tuyệt đỉnh dùng ngón tay chỉ về một hướng. Triệu Thanh Phong đầu tiên là sững người, sau đó ngay lập tức hiểu được dụng ý của Tuyệt đỉnh. Trong 14 con độc dực xú diêm mãng còn lại, có một con yếu hơn những con còn lại. Bề ngoài thì không có gì khác biệt, nhưng chỉ số giáp đã giảm đi đáng kể, đối phó sẽ rất dễ dàng. Triệu Thanh Phong vô cùng cảm kích sự giúp đỡ của Tuyệt đỉnh, liền quay sang nhìn cậu với ánh mắt biết ơn. Tuyệt đỉnh không nói gì thêm, cưỡi lên địa ngục U Minh sói, tiếp tục tiến về khu vực khả nghi tiếp theo. Trên đường di chuyển, Fleur đi theo sát sau lưng Tuyệt đỉnh, trên đường cũng làm theo cách tương tự, không ngừng vung kiếm về phía không trung. Vung kiếm vào hư không là một thói quen rất tốt. Khi Tuyệt đỉnh dự đoán được rằng lần vung kiếm tiếp theo sẽ kích hoạt bạo kích 10 lần, thì cậu sẽ ra lệnh cho Fleur tạm dừng vung kiếm, đợi đến lúc nghênh địch rồi mới ra chiêu. Ở khu vực hang dung nham, sâu trong hang động, dung nham cuồn cuộn, trên những vách đá đỏ rực, những con rắn đen dài ngoằn ngoèo đang bò trườn. Trên đầu những con rắn này đều được gắn một viên pha lê hình thoi, phản chiếu ánh sáng lạnh lẽo. Hắc tinh xà, ma thú thể hoàn chỉnh bậc 1, tốc độ tấn công xếp hạng nhất trong các ma thú hệ rắn cùng cấp. Mấy con sâu dài chết tiệt này, tốc độ tấn công nhanh thật. Báo tuyết hoa văn của tôi bị cắn bị thương rồi. Trong cơ thể hắc tinh xà có chứa kịch độc, mọi người cẩn thận một chút. Tôi thật sự là hết nói nổi rồi, tốn bao nhiêu sức lực mới rớt được có 5 con. Cứ đà này thì đến năm nào tháng nào mới xong đây. Cậu em trai cố lên, tôi mạnh hơn cậu một chút. Tôi rớt được 8 con rồi, mệt chết đi được, cả người ướt đẫm mồ hôi rồi. Tiêu chuẩn khảo hạch là săn rớt 20 con hắc tinh xà, săn rớt 10 con quỷ ảnh ma và săn rớt một con độc dực xú diêm mãng. Về lý thuyết mà nói, hắc tinh xà có cấp bậc thấp hơn quỷ ảnh ma và độc dực xú diêm mãng, nên sẽ dễ đối phó hơn. Cho nên trong số 50 thí sinh tham gia khảo hạch, hiện giờ có khoảng 2/3 số thí sinh đang tập trung ở đây, dốc toàn lực săn rớt hắc tinh xà. Những thí sinh có thiên phú tốt hơn đã săn rớt được khoảng 7-8 con hắc tinh xà rồi. Còn những người có thiên phú bình thường thì cũng đã vất vả lắm mới thu hoạch được 3-4 viên ma thú tinh hạch. Với tốc độ này thì việc hoàn thành nhiệm vụ săn rớt 20 con hắc tinh xà chỉ còn là vấn đề thời gian mà thôi. Mọi người mau nhìn kìa, người kia trông quen quen, là Tuyệt đỉnh của Thanh Long học viện. Đúng là cậu ta rồi, cậu ta cũng đến đây để săn rớt hắc tinh xà sao? Tên ngốc này hồi nãy có phải là lạc đường rồi không? Mà đến tận bây giờ mới tới đây, thành tích của chúng ta đã bỏ xa cậu ta một quãng rồi. Nghe thấy những lời này, không ít thí sinh đã bật cười thành tiếng. Trong mắt bọn họ, một ngự thú sư 2 sao thì phải như thế này, vụng về chậm chạp. Nhưng đâu ai biết rằng Tuyệt đỉnh đã giải xong câu hỏi khó nhất rồi, giờ mới quay lại để giải quyết mấy câu hỏi cho điểm này thôi. Lúc này, Tuyệt đỉnh đang cưỡi địa ngục U Minh sói, tiến đến một tảng đá lớn. Fleur cũng theo sát phía sau, tay nắm chặt hắc kiếm trong tay. Trước khi tiến vào hang động, Fleur đã dừng vung kiếm, bởi vì theo dự đoán của mắt ma thần, lần vung kiếm tiếp theo sẽ kích hoạt bạo kích 10 lần. Ngay lúc này, Tuyệt đỉnh đột ngột thúc giục linh lực, địa ngục U Minh sói phát ra một tiếng gầm rú, giải phóng chiến kỹ. Tiếng sói hú hùng hồn như đến từ địa ngục thảo nguyên, trong nháy mắt vang vọng khắp mọi ngóc ngách của hang động. Mấy con hắc tinh xà dày đặc trên vách đá đồng loạt quay đầu nhìn về phía Tuyệt đỉnh, điều chỉnh hướng tấn công, khóa chặt Tuyệt đỉnh. Trong một giây sau đó, vô số hắc tinh xà cùng lúc lao về phía cậu ta. Những con hắc tinh xà khổng lồ với ánh mắt sắc bén tiếp tục tiến lên. Tiếng gầm rú của địa ngục U Minh sói có hiệu quả trào phúng, có thể thu hút sự thù địch của ma thú, kích thích linh hồn của những con hắc tinh xà này, khiến chúng đều cùng nhau bao vây cậu.
Hành động này của tuyệt đỉnh là để tiện cho việc tập hợp những đơn vị địch lẻ tẻ lại một chỗ để tiêu diệt dễ dàng hơn. Flare xử lý đám ma thú này.